Xin chào tất cả các bạn đến với bản tin Bi Network của CDV Channel. Sau đây là tin mới nhất về KIC từ Bi Coteam. Mời các bạn xem nội dung video. Tôi biết, bạn biết, cùng nhau chia sẻ. Sau đây là tất cả những câu hỏi liên quan đến KIC của banner file được Bi Coteam trực tiếp trả lời. Câu hỏi 1. Sẽ có KIC hàng loạt hay sẽ tiếp tục tung ra theo đợt? Trả lời, ban đầu cắt mẻ nhỏ và sắp tới là KIC khối lượng, nhằm mục đích cải tiến hệ thống để chia tỷ lệ cho KIC khối lượng. Gần đây, chúng tôi đã phát hành một loạt khe nhỏ trong ứng dụng kịch Bi trong trình duyệt Bi để tải lên tài liệu KIC cho mục đích thử nghiệm, gỡ lỗi, cải tiến thuật toán và hiệu suất. Sau khi hoàn thành các cải tiến và khả năng mở rộng, người tiên phong sẽ có thể truy cập ứng dụng KIC.bi để gửi tài liệu KIC của họ. Câu hỏi 2. Người tiên phong có được thông báo khi KIC được phổ biến rộng rãi không? Trả lời, có. Họ sẽ được thông báo trong thông báo của chúng tôi, và cũng có thể được thông báo bởi các thành viên trong nhóm giới thiệu của họ. Những người tiên phong sẽ có thể gửi thông báo đến nhóm giới thiệu của họ, và các thành viên vòng kết nối bảo mật để nhắc họ thực hiện KIC. Nhóm cốt lõi cũng sẽ đăng thông báo nhắc nhở người dùng tải lên tài liệu KIC của họ. Câu hỏi 3. Khi nào số dư của Bi sẽ được chuyển vào ví mainnet của họ, đối với những người tiên phong đã gửi tài liệu KIC? Câu trả lời, chỉ gửi tài liệu ví dụ, người tham gia thí điểm KIC, hoặc thậm chí được xác thực là người trong tài liệu đã nộp, ví dụ, Yoti KICS chỉ là một phần của quy trình VKIC. Cần phải thực hiện các kiểm tra bổ sung như đối sánh tên, các vi phạm trước đây đối với điều khoản dịch vụ và chính sách của Bi, cũng như xác minh tuân thủ quy định, tất cả đều sẽ tạo thành thẻ VKIC. Nói chung, sau khi Pioneer gửi tài liệu KIC của họ, nó sẽ cần phải trải qua quy trình xác minh, bao gồm xác minh danh tính của một người và tuân thủ điều khoản dịch vụ của Bi Network. Đối với những người tiên phong vượt qua quy trình xác minh này, số dư Bi của họ sẽ có thể chuyển nhượng và được chuyển vào ví mainnet của họ, theo lô. Câu hỏi 4. Người tiên phong sẽ phải đợi phê duyệt trong bao lâu sau khi gửi tài liệu KIC của họ? Câu trả lời, thời gian xử lý có thể thay đổi tùy thuộc vào một số yếu tố. Đối với những người tiên phong đã tham gia vào ứng dụng KIC thử nghiệm thông qua trình duyệt Bi, những người tiên phong này sẽ là người đầu tiên được xử lý sau khi có chức năng xác minh của con người, có thể trong vòng 1 tháng. Mục đích của việc thử nghiệm KIC không chỉ để người tiên phong nhận được sự chấp thuận, mà họ đang giúp cải thiện chính ứng dụng KIC. Sau khi trình xác thực có thể xác minh ứng dụng trong ứng dụng KIC, tiến trình của ứng dụng sẽ phụ thuộc vào sự sẵn có của trình xác thực đáng tin cậy ở mỗi quốc gia. Điều này có thể kéo dài từ vài ngày đến vài tuần. Đó là lý do tại sao điều quan trọng đối với cộng đồng là thúc đẩy đủ người xác thực tham gia vào lực lượng lao động và giúp xác minh người tiên phong ở quốc gia của họ. Sau khi cổng trình xác thực mở, nếu Pioneer đã gửi kháng nghị cập nhật tên, thì thời gian bổ sung có thể được yêu cầu. Ngoài xác minh danh tính, kết quả KIC cũng sẽ phụ thuộc vào việc trùng khớp tên của bạn với tài khoản Bi của bạn, sàng lọc AML của chính phủ và danh sách xử phạt chống khủng bố, và nếu tài khoản có lịch sử vi phạm chính sách hoặc tập lệnh. Câu hỏi 5. Người dùng sẽ được thông báo như thế nào nếu họ đã đạt KIC hay chưa? Trả lời, người tiên phong có thể kiểm tra trạng thái KIC của họ bên trong ứng dụng Bi KIC thông qua trình duyệt Bi, nơi họ đã gửi tài liệu. Câu hỏi 6. Điều gì xảy ra với những người không đạt KIC? Liệu tài khoản của họ có bị cháy ngay lập tức? Trả lời, thất bại trong KIC có thể do nhiều lý do. Các lý do khác nhau có thể dẫn đến các kết quả khác nhau. Ví dụ, một cơ hội khác để gửi lại đơn đăng ký KIC, kháng cáo hoặc bị từ chối vĩnh viễn. Tài khoản Bi sẽ không bị ghi ngay lập tức. Thời gian gia hạn có thể sẽ được đưa ra cho bất kỳ trường hợp gửi lại, và kháng nghị nào sẽ được thông báo sau. Hãy thắp sáng tia sét của bạn đúng giờ, mỗi ngày, và lan tỏa giá trị Bi đến cộng đồng. Xin chào, và hẹn gặp lại các bạn. Chúc các bạn thành công và trở nên giàu có.